Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Như đã hứa trong một video lần trước, video này mình sẽ đính chính lại thông tin Shin Godzilla có tổng cộng mấy dạng. Trước đây thì mình có làm một video review về phim Shin Godzilla. Cũng trong video đó thì ở phần cuối của video mình có tiết lộ về 8 dạng tiến hóa của Shin Godzilla. Giờ thì mình đã có thể khẳng định đây là thông tin sai sự thật hoàn toàn. Ok, trước tiên mình sẽ nói lại một lần nữa 8 dạng tiến hóa của Shin Godzilla mà mình từng đăng cho các bạn rõ hơn nhé. 4 dạng đầu tiên thì các bạn cũng đã rõ khi xem phim. 4 dạng này thì chắc chắn là chính xác và chính thức rồi. Giờ mình sẽ nói về các dạng hư cấu của nó nhé. Dạng 5. Cho phép khả năng bay, chia nhỏ cơ thể thành những sinh vật như đã thấy ở đuôi Ghost lúc cuối phim, miễn nhiễm với chiến dịch Yashiori, mất đi cảm giác đau và cảm xúc, có thể tái tạo lại cơ thể từ một phần thịt cực nhỏ. Dạng 6. Có thể sống mà không cần không khí và nước, có khả năng tự sản xuất năng lượng, không bị giới hạn năng lượng phóng xạ, nghĩa là có thể bắn atomic thoải mái, thoái hóa phần miệng và răng và có thể không cần đến các bộ phận đó nữa, có thể thoát ra ngoài vũ trụ và bay đến các hành tinh khác. Dạng 7. Chứa đựng một vũ trụ trong cơ thể của nó, chứa đựng mọi vật chất nguyên tố trong cơ thể, có thể thích nghi với điều kiện sống ở mọi nơi trong vũ trụ. Dạng 8. Vượt qua mọi nguyên tắc vật lý, chạm đến sức mạnh của thần thánh và bất tử. Thông tin dạng 5 đến dạng 8 không phải là thông tin mình tự tìm hiểu được, mà mình chỉ trích lại từ bạn Yanpakuto. Bạn này đã comment lại thông tin này trong một video về Shin Godzilla khác của mình. Cụ thể đó là video bí ẩn về cái đuôi của Shin Godzilla. Mình có thể hiểu là bạn này không có ý chơi khăm mình hay là các khán giả của kênh. Thật ra chuyện Shin Godzilla có 8 dạng đã được truyền bá rộng rãi tại Nhật Bản từ cuối năm 2017 rồi. Tuy nhiên nó chỉ là chuyện bịa đặt, phóng đại, hư cấu nhằm tạo ra sự nổi tiếng mà thôi. Đến giờ vẫn còn nhiều người Nhật nghĩ rằng các thông tin này là thật. Cũng không phải các thông tin này chỉ được lấy từ cuốn The Art of Shin Godzilla, mà thực ra nó còn được phóng đại từ cuốn Nikkei Science, December 2016 issue. Thậm chí cả một trang wiki lớn có uy tín như là Gojipedia cũng đã từng có bài đăng về 8 dạng của Shin Godzilla. Nội dung thì giống như mình đã đề cập hồi nãy. Họ đã sửa lại nhanh chóng sau đó một thời gian, xóa thông tin về 8 dạng này. Tuy nhiên sự việc này chứng tỏ là cũng có nhiều người đã nhầm lẫn về vấn đề này. Bộ phim Shin Godzilla đã đạt được thành công lớn. Dựa trên khoa học thực tế, Hideaki Anno đã tạo ra một tác phẩm viễn tưởng với tên gọi Godzilla, và rõ ràng có thể đánh giá những sự đổi mới của ông như một tác phẩm phim viễn tưởng hàng đầu. Đầu tiên mình sẽ đưa ra một vài thông tin về cuốn tạp chí Nikkei Science này. Tạp chí Nikkei Science này được phát hành vào tháng 12 năm 2016, đã mô tả chi tiết một kịch bản khác là Shin Godzilla sẽ tiếp tục tiến hóa. Các nhà khoa học trong thế giới thực đang làm rõ các bí mật của bộ phim. Nikkei Science là một tạp chí khoa học nổi tiếng, cung cấp các chủ đề mới nhất về khoa học, tin tức rộng rãi, sâu sắc và thú vị từ góc nhìn đa chiều. Tạp chí lần này có đề cập đến các thông tin về Shin Godzilla được viết bởi 5 tác giả người Nhật là Nakashima, Naganuma, Matsumoto, Fujikura và Mitani. Nakashima là tổng biên tập của Nikkei Science. Naganuma là một giáo sư tại Đại học Hiroshima. Chuyên môn của ông là sinh học và sinh học biển, chủ yếu liên quan đến các môi trường khắc nghiệt như biển sâu, đất, cực, sa mạc, vùng núi v.v. Ông hợp tác sản xuất Shin Godzilla. Matsumoto là phó giáo sư tại Viện Công nghệ Tokyo. Chuyên môn của ông là sinh học phóng xạ. Ông đang nghiên cứu hoạt động và tác động của bức xạ đối với toàn bộ cơ thể sống, phản ứng và kết quả với bức xạ ở cấp độ phân tử. Ông cũng hợp tác sản xuất Shin Godzilla. Fujikura là nhà nghiên cứu cao cấp, lĩnh vực nghiên cứu đa dạng sinh học biển của Tổ chức Nghiên cứu và Phát triển Đại dương Nhật Bản. Chuyên môn của ông là nghiên cứu sự đa dạng và sinh thái của hệ sinh thái nước sâu, đặc biệt là hệ sinh thái tổng hợp hóa học nước sâu. Mitani là giáo sư tại Đại học Tsukuba, chuyên lĩnh vực kỹ thuật về hệ thống thông tin của hệ thống sau đại học. Ông đã hợp tác về việc xây dựng tạo hình với những đường nét gấp ngay từ đầu và được thể hiện trong Shin Godzilla.
Chuyên môn của ông là đồ họa máy tính và sản xuất kỹ thuật số. Nói chung 5 người này đều có chuyên môn cao và họ đã đưa ra vài dự đoán về các dạng tiếp theo của Shin. Chỉ là dự đoán của riêng họ thôi nhé các bạn, chứ không phải là chính thức. Sự thật là đến giờ mình vẫn không thể đọc cuốn Nikkei Science December 2016 issue vì nó được viết hoàn toàn bằng tiếng Nhật. Tuy nhiên sau khi tìm hiểu kỹ hơn thì mình cũng nắm được các nội dung có đề cập trong đó. Chuyện Shin Godzilla có dạng thứ 6, 7 và 8 và những năng lực đặc biệt trong dạng thứ 5 đã được xác nhận là tin giả. Tất cả chúng chỉ là bịa đặt mà thôi. Đầu tiên, 3 nhà khoa học Naganuma, Matsumoto, Fujikura thì đúng là đã hợp tác sản xuất phim Shin Godzilla, nhưng họ chỉ là các cố vấn bên ngoài, không phải là nhân viên bên trong thực thụ của Toho. Hôm thứ 5 thì đã được xác nhận chính thức là những con Godzilla nhỏ có hình người trên đuôi của nó. Nhưng việc giải thích xa hơn khả năng của nó thì là sai, nghĩa là nó đã được phóng đại. Các dạng 6, 7, 8 của Shin Godzilla thì đều không có thật. Lý do thì khá đơn giản, chúng hoàn toàn không được đề cập trong quyển Nikkei Science, nên các dạng tiến hóa của Shin Godzilla này hoàn toàn không đáng tin cậy. Chúng ta chỉ việc xem lại trong tạp chí đó đã viết gì. Từ trang 47 nói về sự nghiệp của Naganuma, từ trang 49 nói về Matsumoto, từ trang 53 nói về Fujikura, không có bất cứ trang nào nói chi tiết về khả năng của dạng 7, 8. Thực ra từ trang 52 đến trang 53, Fujikura có đặt ra giả thuyết về dạng thứ 5 của Shin Godzilla, nhưng đây chỉ là giả thuyết mà thôi. Từ trang 54 đến trang 59, nói về nghệ thuật xếp hình origami trong Shin Godzilla, chứ không nói gì đến các giai đoạn tiến hóa. Một chút thông tin về dạng 5 và 6 được đề cập trong tạp chí là ở dạng thứ 5 thì những chiếc răng sắc nhọn, cái hàm cứng và thậm chí cả miệng sẽ tiêu biến. Từ dạng thứ 4 với ngoại hình giống khủng long thì khi sang đến dạng thứ 5, cơ thể sẽ trở nên nhỏ bé và thiết lập quân số như người và chim. Tiếp tục phát triển sang dạng thứ 6 nhưng chưa rõ thông tin. Nhảy ra ngoài không gian vũ trụ hướng đến một thiên thể mới. Fujikura có nói rằng ở dạng thứ 5, Shin Godzilla có thể mất răng và hàm. Tuy nhiên điều này lại mâu thuẫn với chính các con nửa Godzilla nửa người kia, vì những con này có răng nhọn. Lý do là Fujikura không phải là nhân viên quyết định tạo hình các dạng Godzilla của Toho hoặc Studio Khara. Ông ấy chỉ là cố vấn bên ngoài. Vì thế, qua các tài liệu chính thức, chúng ta có thể xác nhận rằng các dạng 6, 7, 8 của Godzilla và các khả năng phóng đại của dạng thứ 5 hoàn toàn chỉ là bịa đặt. Các tin giả này bắt đầu xuất hiện ngay tại Nhật Bản cùng lúc với các chương trình truyền hình về Shin Godzilla vào khoảng ngày 12 tháng 11 năm 2017. Tóm lại, cuốn tạp chí Nikkei Science có nói vài thông tin dự đoán về dạng 5 và 6 của Shin Godzilla, nhưng chỉ là dự đoán của riêng các nhà khoa học mà thôi, chứ không phải thông tin chính thức. Nghĩa là dù phim Shin Godzilla có ra phần 2 đi chăng nữa, thì các dạng tiếp theo của nó vẫn hoàn toàn có thể khác với những dự đoán này. Nhân tiện thì mình sẽ nói thêm về các thông tin dự đoán khác từ các nhân vật trong phim cho các bạn biết thêm nhé. Nghĩa là mình trích lại những điều các nhân vật đã nói về Godzilla trong phim. Shin Godzilla đã vượt qua mọi thứ con người có thể tưởng tượng được. Godzilla có thông tin di truyền gấp 8 lần của con người. Godzilla là động vật tiến hóa nhanh nhất trên hành tinh, có khả năng tự đột biến không cần trải qua các thế hệ. Shin Godzilla được xem là hiện thân của thần thánh. Cách Godzilla sinh sản: có thể tái tạo cơ thể từ phần thịt bị rơi ra, tạo một đội quân nhanh chóng chiếm đóng trái đất, có thể bay xuyên lục địa. Shin Godzilla tồn tại nhờ chất phóng xạ nhưng không ăn chất phóng xạ qua đường miệng. Shin là một cơ quan hỗn hợp có thể chuyển đổi nhiệt độ phân hủy. Nó có thể sống ở bất cứ nơi nào có nước và oxy, là sinh vật có tiềm năng vô hạn. Tuy nhiên, phim Shin Godzilla phần 2 theo tìm hiểu của mình nhiều khả năng sẽ không được thực hiện tiếp vì nhiều lý do. Một trong số đó là Godzilla này đã đi quá xa so với các phiên bản Godzilla khác. Những khả năng bá đạo của nó nếu tiếp tục thì rất khó cho con người có thể đối phó, rất khó để tạo ra một kết thúc cho phần 2 của phim. Nên là chúng ta nhiều khả năng sẽ không bao giờ biết được giới hạn thực sự của Shin Godzilla sẽ như thế nào. Tóm lại thì các dạng từ 5 đến 8 đều chỉ là các thông tin được hư cấu. Trong đó dạng 5 và 6 được công bố trên tạp chí Nikkei Science.
nhưng cũng chỉ là dự đoán, là giả thuyết và chúng cũng không được phóng đại về các năng lực như tin đồn. Một lần nữa admin Hà Serious xin nhận sai và xin lỗi các bạn vì đã đăng video chứa thông tin đáng trách này. Mình đã mắc hai lỗi quan trọng khi đăng thông tin 8 dạng của Shin. Thứ nhất là quá tin người khác, không kiểm chứng xem thông tin có chính xác không. Thứ hai là đã dám đăng những thứ mà bản thân mình cũng không chắc chắn là có đúng không. Thật không thể tin nổi. Không thể tin nổi. Chính chúng tôi cũng không thể tin nổi khi mình làm được như vậy. Có khá nhiều bạn trẻ đã xem video review Shin Godzilla của mình và sau đó đã dùng fix Shin Godzilla có 8 dạng để đem vào việc phân tích khả năng chiến thắng của nó trước các đối thủ khác. Nên các bạn có thể nhắc các bạn đó rằng thông tin này là sai giúp mình. Thật ra Shin Godzilla đang manh nha tiến hóa lên dạng thứ 5. Tuy nhiên nó đã bị đông cứng trước khi hoàn thành dạng này, nên chúng ta không biết rõ các năng lực thật sự của dạng thứ 5. Nên là khi phân tích khả năng chiến đấu của nó, chúng ta sẽ chỉ dùng ở dạng thứ 4 thôi nhé. Ngoài ra thì còn một việc mình muốn sửa về chủ đề Godzilla nữa. Đó là bảng xếp hạng top 5 Godzilla mạnh nhất. Mình đã từng làm top 5 Godzilla mạnh nhất lịch sử điện ảnh. Tuy nhiên thì phải thú thật rằng lúc đó mình chưa tìm hiểu kỹ về khả năng thực sự của các con Godzilla. Nói cho dễ hiểu thì lúc đó mình vẫn khá là tay mơ, nên đã sắp xếp thứ tự trong bảng xếp hạng chưa đúng lắm. Ngoài ra đến thời điểm hiện tại thì có thêm hai con Godzilla rất mạnh xuất hiện là Godzilla Earth và Burning Godzilla 2019. Nên là bảng xếp hạng đó cũng buộc phải thay đổi. Mình sẽ làm video về nội dung này ở video tiếp theo về Godzilla nhé. Thực sự là mình đã mất rất nhiều thời gian để tự tìm hiểu cũng như là tranh luận rất nhiều với các bạn được xem là lão làng, có kiến thức tốt về Godzilla ở Việt Nam. Nên có lẽ video lần này ít nhiều sẽ có độ chính xác cao hơn lần trước. Các bạn hãy đăng ký bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video đó nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.